Người xưa có câu, nhất mệnh, nhì vận, tam phong thủy. Nhưng ở Hồng Kông, thành phố phồn hoa náo nhiệt bậc nhất châu Á, câu nói ấy không chỉ là tín ngưỡng mà còn là kim chỉ nam của giới thượng lưu. Càng giàu có, con người ta lại càng không tiếc công sức để tìm kiếm những bí ẩn sâu kín của long mạch và địa khí. Từ việc mở hàng, chọn nhà, kê giường đến an táng người thân, mọi thứ đều phải được phong thủy chứng nhận. Trong giới phong thủy Hồng Kông, nơi những lời phán có thể định đoạt hàng trăm triệu đô la, có một cái tên chưa bao giờ xuất hiện công khai trên báo chí, nhưng lại được giới tài phiệt, minh tinh và thậm chí cả chính khách nể sợ và kính phục, Trần Lãng. Ông không lập miếu, không mở lớp dạy, không nhận đệ tử ồ ạt. Ông sống ẩn, nói ít, nhìn thấu. Và hơn tất cả, ông chọn im lặng, ngay cả khi thiên cơ đã rõ trong lòng bàn tay. Từ một thiếu niên sinh ra trong dòng họ hoàng tộc lưu vong ở Tứ Xuyên, Trần Lãng bước qua dặng núi Thanh Thành để học đạo, rồi băng qua biển lớn đến Hồng Kông, nơi ông bắt đầu đặt những viên đá đầu tiên cho những đại cục phong thủy bí mật nhất của thế kỷ 20. Đây không chỉ là câu chuyện về một thầy phong thủy. Đây là hành trình của một người sống giữa hai thế giới của địa mạch và thế giới của nhân tâm, thế giới của khoa học cổ xưa và thế giới hiện đại ngập tràn toan tính. Và cũng là câu chuyện về cái giá của việc tiết lộ thiên cơ. Hôm nay, chúng ta cùng vén bức màn huyền bí về Trần Lãng, người được mệnh danh là bậc thầy phong thủy của các tỷ phú Hồng Kông. Một người không ồn ào, không quảng bá, nhưng mỗi lời ông nói ra đều khiến giới tài phiệt phải nghiêng mình. Chuyện kể từ đây không chỉ là tiểu sử, mà là bản đồ của khí vận, mệnh trời và những bí ẩn chưa từng được công bố. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện sâu sắc và huyền bí như thế này, hãy nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ video để nhiều người cùng khám phá hành trình đặc biệt của Trần Lãng. Hồng Kông, mảnh đất của địa khí và cơ hội. Nếu có nơi nào trên thế giới mà phong thủy không chỉ là một truyền thống, mà trở thành một ngành công nghiệp tỷ đô, thì đó chính là Hồng Kông. Mảnh đất nhỏ bé này không đơn thuần là một trung tâm tài chính. Nó là một bình phong của địa linh nhân kiệt, nơi long mạch hội tụ và địa khí ngưng kết. Từ thời kỳ thuộc địa đến sau khi được trao trả về Trung Quốc, Hồng Kông luôn giữ được sự thịnh vượng kỳ lạ. Những tập đoàn lớn, từ bất động sản đến ngân hàng, đều cẩn trọng trong việc chọn vị trí văn phòng, hướng nhà và thậm chí cả giờ khai trương. Tòa nhà HSBC, một trong những biểu tượng của sự giàu có, đã thuê thầy phong thủy để đặt hai con sư tử đồng phía trước cửa chính. Một hướng nhìn ra sông, một hướng nhìn thẳng về phía núi theo đúng thuyết tiền đường tụ thủy, hậu tọa sơn. Không phải ngẫu nhiên mà phần lớn các cao ốc chọc trời ở khu Trung Hoàn đều nằm dọc trục long mạch chạy từ đỉnh Victoria xuống bến cảng. Người dân tin rằng ai nắm được hơi thở của rồng, tức là vận khí của vùng đất, sẽ có được thịnh vượng kéo dài. Ở Hồng Kông, sự hiện diện của phong thủy không chỉ nằm trong thiết kế, mà còn ăn sâu vào tâm lý xã hội. Một nhà đầu tư thất bại, người ta hỏi, có đặt bàn làm việc sai chỗ không? Một ca sĩ mãi không nổi tiếng, câu đầu tiên người ta bàn tán, hướng nhà cô ấy có phạm sát khí không? Ngay cả những trung tâm mua sắm như Times Square, IFC Mall hay sân bay Check Lap Cóc cũng đều được thiết kế sau khi xem phong thủy kỹ lưỡng. Thậm chí, có lần một hãng hàng không đổi logo chỉ vì một thầy phong thủy nổi tiếng cho rằng màu sắc cũ khác với tuổi của giám đốc điều hành. Chính trong môi trường đầy tính duy tâm đó, những người như Trần Lãng trở thành một phần không thể tách rời của giới tinh hoa. Họ không chỉ là người xem hướng mà là người đưa ra quyết định sống còn. Có nên đầu tư, có nên kết hôn, có nên chuyển trụ sở, có nên khai trương vào giờ dần hay chờ sang giờ tỵ. Và quan trọng hơn hết, họ là những người đọc được ý trời qua hình đất. Họ biết khi nào vận khí của một vùng đất chuyển biến, điều mà không bản báo cáo thị trường hay thống kê tài chính nào cho thấy được. Vì thế, đối với những ai nắm trong tay hàng trăm triệu đô, cái nhìn của một bậc thầy phong thủy có thể giá trị hơn cả một đội quân cố vấn chiến lược. Hồng Kông với đặc điểm núi đồi bao quanh, biển cả mở rộng, là nơi mà các học thuyết phong thủy cổ đại có thể áp dụng trọn vẹn. Đó là nơi tọa sơn hướng thủy, nơi có thể ngồi trên núi mà nhìn ra biển, có thể nắm vững tài khí mà vận hành sự nghiệp. Và chính từ đây, những nhân vật như Trần Lãng, người biết kết nối thiên mệnh với địa thế, mới thực sự có đất để dụng võ. Dòng họ Trần, dấu tích vương thất trong lòng dân gian. Trước khi trở thành bậc thầy phong thủy được giới tài phiệt Hồng Kông trọng vọng, Trần Lãng đã mang trong mình một di sản đặc biệt,
dòng máu hoàng tộc pha lẫn cốt cách thư hương. Sự trầm mặc, chuẩn mực và huyền bí của ông không chỉ đến từ kiến thức, mà còn là kết tinh từ gốc rễ tổ tiên. Một dòng họ mà theo lời kể dân gian, từng có vai vế trong vương triều Mãn Thanh. Gia tộc Trần sinh sống tại Tứ Xuyên, vùng đất nằm sâu trong nội địa Trung Hoa. Nơi nổi tiếng với khí thiêng núi non, là nơi ẩn cư của nhiều văn nhân, đạo sĩ, và cả những hậu duệ vương thất muốn rời xa chính sự. Theo nhiều ghi chép không chính thức, Trần Lãng là hậu duệ đời thứ 3 của một nhánh họ Ái Tân Giác La. Cụ thể là dòng dõi cung thân Vương Dịch Hân, một trong những người quyền thế nhất Triều Thanh vào cuối thế kỷ 19. Tuy nhiên, điều khiến người đời nể phục không chỉ là xuất thân, mà là cách dòng họ này bảo tồn khí chất vương thất trong một thế giới đang chuyển mình dữ dội. Thay vì bám víu vào quyền lực, họ chọn con đường học vấn và tu luyện. Ông nội của Trần Lãng, một nhà nho, từng là người viết chữ đại tự cho các ngôi miếu lớn tại Tứ Xuyên. Cha ông là người theo cả nho lẫn đạo, từng biên soạn sách giáo khoa nho học cho một trường học ở Trung Khánh thời Dân Quốc. Gia đình họ Trần không chạy theo vinh hoa phù phiếm. Họ sống thanh đạm, nhưng trong nhà lúc nào cũng có hương trầm, thư tịch, cổ vật và kinh sách. Mỗi bữa cơm đều phải ăn trong im lặng, mỗi lần nói chuyện với bậc trưởng thượng đều phải cúi mình lắng nghe. Trong một thế giới nhiễu nhương, họ giữ nghi lễ như giữ lòng trung trinh với tổ tiên. Nổi bật nhất trong số các bậc tiền nhân ấy là Phổ Tâm Du, vị thầy quốc học từng được mời về dạy cho Trần Lãng từ thuở nhỏ. Phổ Tâm Du không chỉ là người học rộng, mà còn là cầu nối giữa hai thế giới. Một bên là học thuật phương Đông, một bên là tri thức Tây phương. Ông từng học tại Đại học Berlin, nơi ông lấy bằng tiến sĩ kép ngành sinh học và ngôn ngữ Nhật, trước khi trở về Trung Quốc để theo đuổi quốc học. Người dân Tứ Xuyên kể lại rằng, khi Phổ Tâm Du đi dạy, ông không mang sách mà chỉ cầm một nhánh trúc khô. Mỗi lời ông giảng đều ví như gió lùa qua lá, nhẹ nhàng mà thấm sâu. Khi ông đồng ý làm thầy cho Trần Lãng, cả vùng coi đó là dấu hiệu trời định rằng đứa trẻ này không chỉ học để hiểu, mà học để gánh sứ mệnh. Điều thú vị là, trong nhà của Trần Lãng lúc nhỏ, không có tivi, không có điện thoại. Chỉ có đèn dầu, giá sách và một bàn trà luôn nóng. Ông được dạy cách uống trà như học cách lắng nghe khí vận. Chậm, đều và không để gián đoạn dòng chảy. Bất cứ điều gì xảy ra trong ngày, ông đều phải viết vào một cuốn sổ, ghi lại cảm xúc, suy nghĩ, giấc mơ. Có lần ông kể lại, thầy ông từng nói, giấc mơ chính là nơi mà trời thì thầm với con người. Hãy lắng nghe kỹ. Chính trong môi trường như vậy, Trần Lãng lớn lên không mang theo ngạo khí, mà mang theo sự khiêm nhường tỉnh táo. Ông không tin vào sự ngẫu nhiên. Mọi chuyện đều có lý do, và nếu chưa thấy được lý do, tức là mình còn chưa học đủ sâu. Gia tộc họ Trần chưa bao giờ xem phong thủy là công cụ để kiếm tiền. Họ xem đó là cách để hiểu vận động của trời đất, là cách để hòa mình vào nhịp điệu lớn hơn của vũ trụ. Chính vì vậy, khi Trần Lãng bắt đầu theo đuổi huyền học, ông không học để trở thành thầy, mà học để trở thành người hiểu mình, hiểu đời, hiểu đạo. Thanh Thành Sơn, cửa ngõ dẫn vào huyền học. Thanh Thành Sơn, một trong tứ đại đạo giáo danh sơn của Trung Hoa, không chỉ là nơi danh lam thắng cảnh, mà còn là mạch nguồn huyền học cổ xưa. Nằm ở tỉnh Tứ Xuyên, vùng đất linh thiêng này từ lâu đã được xem là nơi long mạch tụ hội. Khí thiêng sơn xuyên hợp nhất, âm dương điều hòa, lý tưởng cho việc tu luyện và khai mở trực giác tâm linh. Sau khi hoàn tất giai đoạn nền tảng tại quê nhà, Trần Lãng được gửi lên núi Thanh Thành theo lời tiến cử của Phổ Tâm Du. Đây không phải chuyến đi tìm thầy bình thường, mà là một cuộc xuất hành của số mệnh. Vị đại sư mà Trần Lãng được giới thiệu, được hậu thế gọi là người gìn giữ huyền môn đệ nhất phái, là người chỉ nhận một đệ tử duy nhất trong cả đời, và ông đã chọn Trần Lãng. Tại đây, quá trình rèn luyện của Trần Lãng không giống như bất kỳ hệ thống giáo dục nào. Ông không học theo lớp, không có bài kiểm tra, không có giáo trình in ấn. Mỗi bài học đến từ một ngụ ngôn, một hiện tượng thiên nhiên, hoặc một tình huống bất ngờ mà sư phụ cố ý tạo ra. Có lần, đại sư hỏi ông, con nhìn núi thấy gì? Trần Lãng đáp, con thấy đá, thấy cây. Sư phụ lắc đầu. Một tháng sau, ông lại hỏi, Trần Lãng đáp, con thấy mây che, sương phủ. Vẫn không đúng. Cho đến 3 tháng sau, khi trời đổ mưa lớn, cả con đường lầy lội và thân thể ướt sũng, Trần Lãng vẫn ngồi thiền trên phiến đá, rồi ngẩng lên nói, con thấy núi, vẫn đứng đó, không đổi. Lúc đó, sư phụ mới mỉm cười. Tại Thanh Thành,
Trần Lãng học về khí, không phải chỉ là khí trong nghĩa sinh học, mà là khí vận, lực luân chuyển giữa trời và người. Ông được học cách đọc phương vị, nghe tiếng gió, cảm thụ sự thay đổi nhiệt độ để xác định phương hướng. Mỗi buổi sáng, ông phải viết lại những gì mình nghe thấy bằng tâm, không chỉ bằng tai. Kinh điển của đạo gia như Đạo Đức Kinh, Hoàng Đình Kinh, Thái Thượng Cảm Ứng Thiên được học thuộc lòng, không chỉ để nhớ, mà để vận dụng trong lý luận và hành động. Ông còn học thêm cả các thuật cao cấp như Bát Môn Độn Giáp, Kỳ Môn Độn Thế và bí truyền của Tử Bình, Lục Nhâm. Trần Lãng không chỉ học lý thuyết, ông phải đi qua các bài thực chiến. Ví dụ như đứng giữa rừng 3 đêm để đoán khí đất, đến các làng cổ khảo sát vị trí tổ tiên chôn cất để kiểm chứng kết quả hậu duệ. Và nhiều lần phải nhìn khí mạch trên bản đồ cổ mà không cần đến hiện trường, một dạng huấn luyện cảm khí từ xa, rất khó thực hiện. Trong thời gian tu học, ông cũng được yêu cầu tuyệt đối giữ giới, không nói chuyện vô nghĩa, không tiếp xúc nữ nhân, không dùng gia vị mạnh, không ngủ quá nhiều, không nổi giận. Những điều tưởng như nhỏ bé ấy, theo lời sư phụ, chính là cách rèn luyện tâm khí. Bởi ai không giữ được tâm, thì không thể giữ được thiên cơ. Có một bài học quan trọng, ông ghi lại trong sổ tay, muốn biết vận người, trước hết phải biết vận đất. Nhưng muốn biết vận đất, phải hiểu vận trời. Mà muốn hiểu vận trời, phải đoạn ngã kiến. Sau 4 năm tu học, sư phụ truyền cho ông pho đồ địa mạch cổ, ghi chép long mạch của các vùng trọng yếu Trung Hoa, cùng những dòng chữ viết tay mô tả cách sử dụng khí trường một cách chính xác. Đây được xem là bảo vật trong giới phong thủy, vốn chỉ truyền qua 3 đời, nay được trao tay cho Trần Lãng, đánh dấu sự trưởng thành của một người nối nghiệp. Cuối khóa học, sư phụ không tổ chức lễ bế giảng. Ông chỉ đưa cho Trần Lãng một gói hành lý. Bên trong có 3 vật, một la bàn phong thủy đã mờ chữ, một chuỗi hạt bằng đàn hương đã bạc màu, và một tờ giấy viết, hãy đi xuống núi, và tìm ra ngọn núi thực sự trong tâm con. Kẻ giấu mặt trong bóng tối Hồng Kông thập niên 60. Khi rời núi Thanh Thành, Trần Lãng bước vào Hồng Kông không kèn không trống. Không ai biết ông là ai, càng không ai biết rằng vị đạo sĩ trẻ tuổi kia vừa mang theo một kho tàng tri thức phong thủy cổ xưa nhất nhì Trung Hoa. Đó là cuối thập niên 1950, thời kỳ Hồng Kông đang chuyển mình mạnh mẽ từ một thương cảng thuộc địa sang trung tâm tài chính mới nổi của châu Á. Khác với những gì người ta tưởng, Trần Lãng không vội mở văn phòng hay treo bảng hiệu. Ông sống ẩn dật, thuê một căn phòng nhỏ tại khu Cửu Long, ngày ngày vẽ tranh thư pháp, bán dạo những bức trích đoạn Đạo Đức Kinh viết tay, vừa để kiếm sống, vừa quan sát thế vận của thành phố. Trong suốt 5 năm đầu tiên, Trần Lãng chỉ âm thầm quan sát. Ông đi bộ qua các khu chợ, cảng biển, khu phố cổ để đo khí lưu, ghi chép hướng gió, vị trí dòng chảy, những nơi người tụ nhiều và những nơi người đến rồi bỏ đi. Ông không gặp khách, không nhận xem mệnh. Mỗi buổi tối, ông ngồi một mình trên đỉnh Thái Bình Sơn, nhìn ánh đèn thành phố như mạch máu nhân gian đang luân chuyển, rồi vẽ lại những đồ hình vận khí. Một trong những bài khảo sát đầu tiên của ông là khu vực Trung Hoàn, nơi tọa lạc các ngân hàng lớn và doanh nghiệp đang mọc lên như nấm. Ông nhận ra, nhiều tòa nhà đặt sai trục long mạch, dẫn tới cực thịnh tắc suy, chỉ sau vài năm. Có những nơi ngược lại, nằm sát vách núi, dựa vào thế rồng xanh, tuy nhỏ nhưng tụ khí, trở thành nơi phát tích của những nhân vật kỳ tài về sau. Chính nhờ giai đoạn âm thầm này, Trần Lãng không bị cuốn vào guồng xoáy xem mệnh làm giàu như nhiều thầy phong thủy thời đó. Ông tự xây dựng một bản đồ khí vận của Hồng Kông, với hàng trăm chú thích về nơi vượng, nơi suy, nơi kết hợp ngũ hành thuận lợi, nơi sinh sát khí nguy hiểm. Đây chính là nền tảng cho tất cả những lần định cục sau này cho các doanh nhân lớn. Năm 1963, Hồng Kông bước vào thời kỳ tăng trưởng thần tốc. Người người lập nghiệp, nhà nhà buôn bán. Lúc này, một người quen tình cờ giới thiệu Trần Lãng với một thương nhân Đài Loan đang gặp bế tắc tài chính. Sau buổi xem phong thủy đơn giản, thương nhân kia đổi hướng cửa hàng, điều chỉnh vị trí két tiền vào khu trưng bày sản phẩm. Chỉ 2 tháng sau, doanh số tăng gấp 3, tin đồn lan ra như lửa gặp gió. Tuy nhiên, Trần Lãng vẫn giữ nguyên tắc, không xem mệnh cho ai đến lần thứ 2 nếu người đó không làm việc thiện. Ông lập ra một quy tắc riêng, nếu muốn ông xem mệnh, người đó phải cam kết làm 3 việc thiện sau khi vận chuyển. Việc thiện ấy không cần lớn lao, chỉ cần thật lòng. Một lần, có người giàu có đến xin xem cục đất xây biệt thự. Ông hỏi, ông đã từng trả ơn ai chưa?
Người đó cười cợt. Tôi không mắc nợ ai cả. Trần Lãng chỉ nói, vậy mạch đất này không thuộc về ông. Cũng trong thời gian này, ông bắt đầu thiết lập mối quan hệ đầu tiên với các nhân vật có tiếng. Một trong số đó là một vị chủ biên của tờ báo lớn, vốn rất mê tử vi và hay viết bài về nhân tướng học. Qua vài lần trò chuyện, vị này thán phục tư duy của Trần Lãng và lặng lẽ kết nối ông với giới doanh nhân trẻ, trong đó có Lý Gia Thành. Quan trọng hơn, ông chưa từng nhận mình là thầy, danh xưng phong thủy đại sư mà người đời sau gán cho ông. Thực chất là kết quả của hàng loạt hành động khiêm nhường, chính trực và chính xác đến đáng sợ. Cuộc gặp định mệnh với Lý Gia Thành. Lý Gia Thành, một cái tên mà chỉ nhắc đến thôi cũng đủ gợi lên hình ảnh của một huyền thoại tài chính châu Á. Nhưng ít ai biết rằng, bước ngoặt lớn nhất trong cuộc đời ông lại khởi phát từ một buổi gặp gỡ tình cờ với Trần Lãng. Người khi ấy vẫn còn là một nhân vật mờ nhạt giữa đô thị Hồng Kông đang vươn mình hóa rồng. Năm 1965, tại một bữa tiệc kín ở khu Mid-Levels do giới doanh nhân tổ chức, Trần Lãng được một người bạn văn giới thiệu với ông Lý, khi ấy mới hơn 30 tuổi. Vừa thành lập xưởng nhựa nhỏ mang tên Trường Giang, Trung Công Industries. Đang ngụp lặn trong nợ nần và sự nghi ngờ của thị trường, Trần Lãng không ăn mặc bảnh bao, không xưng danh, chỉ mang theo một chuỗi hạt gỗ sẫm màu và chiếc la bàn cổ cũ kỹ. Lúc ấy, ông Lý không có nhiều thiện cảm với phong thủy. Năm 14 tuổi, từng bị một thầy tướng nói rằng mắt không sáng, thân hình mảnh khảnh, sau này chỉ đủ sống qua ngày. Lời phán đó khiến ông nảy sinh sự hoài nghi về số mệnh. Nhưng khi Trần Lãng trò chuyện, không hề nhắc gì đến quá khứ hay tương lai, mà chỉ hỏi đúng một câu. Nếu ông có thể chọn ra một con số đại diện cho ước mơ lớn nhất trong đời, thì con số ấy là bao nhiêu? Lý Gia Thành đáp, 30 triệu đô la Hồng Kông. Có được số đó, tôi mãn nguyện. Trần Lãng cười khẽ, rồi nhìn vào trán ông Lý một lát, mới nói, không, ông không sinh ra để dừng ở 30 triệu. Trời sinh ông mệnh phú quý, tài vận kéo dài 3 đại vận. Nếu biết nắm thời, giữ đạo, chọn đất, thuận khí, ông sẽ là người giàu nhất Hồng Kông trong vòng 20 năm nữa. Dĩ nhiên, ông Lý khi ấy bán tín bán nghi, nhưng giọng nói của Trần Lãng không giống đang dụ dỗ. Nó mang khí chất của người chỉ nhìn, mà không cần thuyết phục. Khi buổi tiệc kết thúc, ông Lý chủ động xin địa chỉ. Một tuần sau, ông mời Trần Lãng đến văn phòng Trường Giang để xem thử cho vui. Tại đó, Trần Lãng đưa ra 3 khuyến nghị khiến mọi người lúc bấy giờ đều ngạc nhiên. 1. Chuyển hướng sản phẩm, không làm đồ nhựa gia dụng nữa, mà đầu tư vào ngành hoa nhựa, thứ mà ông dự báo sẽ bùng nổ trong vài năm tới. 2. Chỉnh vị trí két sắt, két của công ty đặt sai hướng, nghịch khí, dễ hao tài, khó tụ lộc. 3. Rời ngày ký hợp đồng mới, hợp đồng sắp ký có giờ xấu, nếu đổi sang ngày ông chỉ, vận hội sẽ khởi phát. Lý Gia Thành thử làm theo, vì chẳng còn gì để mất, và kết quả đến ngoài mong đợi. Chỉ trong vòng 6 tháng, đơn hàng từ châu Âu và Nhật Bản tăng gấp đôi. Trường Giang chuyển mình mạnh mẽ, còn các đối thủ cùng ngành đều chậm chân. Kể từ đó, Trần Lãng chính thức trở thành cố vấn đặc biệt cho Lý Gia Thành. Nhưng điều lạ là ông không bao giờ xuất hiện ở các sự kiện công khai. Không họp báo, không ký tên, không nhận lương cố định. Thù lao duy nhất mà ông yêu cầu là mỗi khi ông Lý thành công, hãy giúp đỡ thêm một người khác đang bế tắc. Tình bạn kỳ lạ giữa một ông trùm kinh doanh và một đạo sĩ bí ẩn khiến không ít người tò mò. Nhưng theo lời kể từ những nhân viên cũ của Trường Giang, cứ mỗi lần công ty chuẩn bị ra mắt dự án lớn, từ đầu tư bất động sản đến mua lại tập đoàn, đều có một phong bì niêm phong đặt trong két. Bên trong là sơ đồ phong thủy và bản ghi tay của Trần Lãng, kèm một lời dặn nhỏ, chỉ mở ra đúng vào giờ khai môn. Năm 1979, khi ông Lý mua lại Hutchison Whampoa từ tay người Anh, một thương vụ chấn động lịch sử doanh nghiệp, Trần Lãng đã tiên liệu 3 năm trước đó. Ông nói, đại cục chuyển sang đông, hãy chuẩn bị. Và quả thật, nhờ thương vụ này, Lý Gia Thành vươn mình trở thành người Hoa đầu tiên kiểm soát một tập đoàn lớn của Anh. Ngay trên đất Hồng Kông, một dấu mốc đánh dấu sự lên ngôi của tầng lớp tài phiệt gốc Hoa. Nhưng không chỉ dừng ở phong thủy doanh nghiệp, Trần Lãng còn giúp ông Lý thiết kế biệt thự số 79 Thâm Thủy Loan. Theo đúng cấu trúc ngũ hành tương sinh, lưỡng nghi chấn trạch, một dạng bố cục hiếm gặp chỉ dùng cho những người có mệnh thủ lĩnh. Tại đó, mỗi bức tường, mỗi góc vườn, mỗi hồ nước đều được định vị theo hệ khí, thủy,
thổ riêng biệt. Kể từ ngày dọn vào, sự nghiệp ông Lý thăng hoa liên tục, không một lần vướng đại họa. Quan trọng hơn, Trần Lãng từng nhắn nhủ riêng, khi tài quá lớn, phúc phải được chia. Nếu không, sẽ sinh phá vận. Ông Lý nghe theo lời ấy, sớm phân chia tài sản cho các con, giữ gia tộc không phân rẽ. Khi ông trời thử thách Dương Thụ Thành, không giống như Lý Gia Thành, người ngay từ đầu đã có duyên lành để gặp đúng người, thì Dương Thụ Thành đến với Trần Lãng bằng một thái độ hoài nghi, gần như khinh bạc. Nhưng cũng chính vì điều đó mà câu chuyện giữa họ trở thành minh chứng điển hình cho một chân lý cổ xưa trong huyền học. Thiên cơ bất khả lộ, nhưng khi thiên cơ đã mở, kẻ hữu tâm sẽ tự tìm đến. Thập niên 1980, Dương Thụ Thành là một trong những doanh nhân trẻ nổi bật nhất của Hồng Kông. Ông khởi nghiệp từ ngành bán lẻ và nhanh chóng mở rộng sang bất động sản và giải trí. Báo chí gọi ông là kẻ táo bạo khôn ngoan, người có thể đánh hơi cơ hội và chấp lấy chỉ trong khoảnh khắc. Nhưng chính sự thành công chóng vánh đó khiến ông trở nên tự tin đến mức ngạo mạn, và gần như xem thường những thứ như phong thủy, tướng số. Cuộc gặp đầu tiên giữa ông và Trần Lãng không hề dễ chịu. Trong một buổi tiệc tại nhà một nhà sản xuất phim, Dương Thụ Thành được giới thiệu với Trần Lãng. Ông nghe danh đã lâu, nhưng khi tận mắt thấy Trần Lãng ăn vận đơn giản, nói năng chậm rãi, ánh mắt luôn nhìn về phía xa xăm, ông liền nghĩ trong bụng, chắc cũng chỉ là một ông thầy bói tự PR bản thân. Nhưng Trần Lãng không để ý đến ánh nhìn đó. Sau vài câu chào hỏi, ông chỉ hỏi Dương Thụ Thành đúng một câu, năm nay, ông đã chuẩn bị tinh thần cho một cú đánh mạnh chưa? Dương nhíu mày, ý ông là gì? Trần Lãng đáp, có một đoạn trũng lớn trong mệnh đồ của ông. Nếu không thay đổi hướng đi, ông sẽ bị cuốn xuống. Lời nói ấy như một cái tát vào lòng tự tôn của Dương. Ông cười nhạt, nói, tôi chưa từng thấy ai thành công mà lại nghe lời mấy ông thầy đoán mệnh. Và buổi gặp kết thúc chóng vánh trong sự lạnh nhạt. Nhưng chưa đầy một năm sau, biến cố ập đến. Tháng 8 năm 1983, công ty của Dương Thụ Thành, vốn đầu tư quá đà vào thị trường bất động sản, rơi vào khủng hoảng thanh khoản. Ngân hàng HSBC gửi thư yêu cầu thanh toán khoản nợ hơn 300 triệu đô la Hồng Kông. Không còn lựa chọn, ông buộc phải nhượng lại phần lớn tài sản. Bị giáng chức thành nhân viên quản lý cấp trung trong chuỗi cửa hàng do chính mình gây dựng. Đó là lần đầu tiên ông nếm trải cảm giác mất tất cả, tiền bạc, danh dự và tự do. Chính trong giai đoạn đen tối ấy, ông nhớ đến lời Trần Lãng, một người bạn cũ giúp ông hẹn lại cuộc gặp. Dương đến, cúi đầu xin lỗi, tôi đã quá ngạo mạn. Nếu ông còn sẵn lòng, xin hãy chỉ cho tôi con đường quay lại. Trần Lãng không trách, chỉ hỏi, ông có tin rằng vận không phải nằm ở tài sản, mà nằm ở hướng đi. Sau đó, ông đưa ra một lời khuyên táo bạo, hãy rời khỏi Hồng Kông một thời gian. Vận khí ông không còn ở đây, nó đang hướng Tây. Phương Tây? Âu Mỹ sao? Không, là phía Tây trên bản đồ phong thủy tức Trung Đông. Quả thật, thời điểm đó, rất ít người Hồng Kông nghĩ đến vùng Trung Đông như một điểm đến kinh doanh. Nhưng nhờ lòng tin vừa được khơi dậy, Dương Thụ Thành đánh liều. Ông bắt đầu sang Dubai và Kuwait, học cách đầu tư vào vàng và ngoại hối. Lĩnh vực hoàn toàn mới với ông. Vốn liếng ít ỏi ban đầu, nhưng sự linh hoạt giúp ông lách qua các khe cửa nhỏ của thị trường. 3 năm sau, ông quay về Hồng Kông với một cửa hàng vàng nhỏ. Và bắt đầu lại từ con số 0. Nhưng lần này, ông cẩn trọng hơn, khiêm nhường hơn. Và đặc biệt luôn tham khảo ý kiến Trần Lãng trước mỗi bước đi quan trọng. Nhờ sự hướng dẫn phong thủy tinh tế, từ chọn vị trí cửa hàng, đến thiết kế bố cục bàn giao dịch, đến cả giờ nhập hàng, công việc kinh doanh của ông bắt đầu thăng hoa trở lại. Sau đó, ông mở rộng sang Campuchia, rồi Indonesia. Thậm chí từng đầu tư vào mảng tài chính và vận tải ở vùng biên Trung Quốc, Triều Tiên. Với mỗi bước tiến, Trần Lãng đều có mặt, không với vai trò nhà đầu tư, mà là người âm thầm cai thế đất, điều phối khí trường và hóa giải sát vận cho ông chủ trẻ từng ngạo nghễ. Khi được hỏi vì sao vẫn giúp một người từng xúc phạm mình, Trần Lãng chỉ đáp, khi lòng kiêu ngạo tan đi, phúc mới có thể vào. Ta không nhìn người lúc họ đứng, mà nhìn cách họ quỳ xuống. Trung Đông và Indonesia, bản đồ vận khí mở rộng. Không phải ngẫu nhiên mà Trần Lãng khuyên Dương Thụ Thành hướng về Trung Đông, vùng đất mà trong thuyết ngũ hành ứng với phương Tây, thuộc kim, tượng trưng cho tài lộc và sự tái thiết.
Nhưng điều ít ai biết là, từ thập niên 1960, Trần Lãng đã bắt đầu âm thầm nghiên cứu khí vận quốc tế và từng bước vẽ nên một bản đồ vận khí châu Á mở rộng. Trong đó Trung Đông và Đông Nam Á được xác định là hai tâm điểm chuyển giao năng lượng tài chính toàn cầu. Đầu mối cho mọi liên kết bắt đầu từ Indonesia. Theo những nguồn tin hiếm hoi từ các cố vấn cũ của Dương Thụ Thành, Trần Lãng từng được đích thân Tổng thống Indonesia Suharto mời đến Jakarta vào cuối thập niên 60. Khi ấy, sau vụ đảo chính năm 1965 lật đổ Sukarno, chính quyền mới vừa ổn định nhưng vẫn đầy bất an. Suharto, một người tin vào nhân tướng học và thuật phong thủy Trung Hoa, đã nghe danh Trần Lãng từ các doanh nhân Hoa Kiều đang làm ăn tại Hồng Kông và Singapore. Trong buổi gặp đầu tiên tại dinh Tổng thống, Suharto đưa 3 người con trai ra để Trần Lãng xem khí sắc. Sau khi quan sát, ông chỉ vào người con trai út và nói, đứa trẻ này từng cứu ông khỏi đại họa, dù chưa từng cầm gươm hay mặc áo giáp. Suharto sững người. Sau một hồi suy ngẫm, ông gật đầu xác nhận. Đúng vào ngày Suharto đến bệnh viện vì con trai út bị bỏng. Cuộc đảo chính chống lại ông đã diễn ra, nhưng thất bại vì ông không có mặt tại dinh. Sự chính xác ấy khiến Suharto tin tưởng tuyệt đối. Kể từ đó, Trần Lãng trở thành người cố vấn ngầm. Không chỉ trong lĩnh vực nhân sự mà còn trong các chiến lược kinh tế vĩ mô. Và cũng từ mối quan hệ này, ông mở cánh cửa lớn cho Dương Thụ Thành thâm nhập thị trường tài chính và khai thác vàng tại Indonesia. Dưới sự hướng dẫn của Trần Lãng, Dương đầu tư vào các công ty xuất nhập khẩu vàng tại Surabaya, mở rộng sang lĩnh vực chuyển đổi ngoại tệ ở Bali và Jakarta, nhưng không dừng lại ở các thương vụ đơn lẻ. Trần Lãng giúp ông cải thế khí tại từng điểm giao thương, đặt văn phòng theo hướng khôn, bày trí nội thất bằng gỗ trầm, vốn thuộc hành mộc, để tiết khí kim, ngăn hao tốn năng lượng, giữ dòng tiền không thất thoát. Trung Đông, đặc biệt là Dubai và Bahrain, trở thành trục năng lượng thứ hai. Những năm đầu 90, khi thế giới phương Tây bắt đầu chuyển sang mô hình kinh tế dịch vụ, các tiểu quốc vùng vịnh nổi lên như điểm trung chuyển vàng và dầu. Trần Lãng nhận định, vận tải Đông Á đang dịch chuyển về Tây Á, ai đứng giữa sẽ hưởng song lộc. Ông thúc đẩy Dương mở văn phòng đại diện tại Dubai, nhưng không phải để bán hàng, mà để gom thông tin, đo thị trường và nắm vững điểm trung chuyển. Dưới lời khuyên phong thủy, Dương đặt trụ sở tại một tòa nhà nằm gần vành rìa vòng cung Khơi Khơ Dây Ít Rốt, nơi theo Trần Lãng là huyệt đạo kim, thủy giao thoa. Kỳ lạ thay, sau đó vài tháng, chính phủ UAE công bố chính sách ưu đãi thuế cho các công ty đầu tư vàng, tạo ra cú hích lớn cho doanh nghiệp của Dương. Cũng nhờ sự bố trí trận pháp tĩnh, động kết hợp, một dạng cục phong thủy nâng cao, chia các khu theo tỷ lệ ngũ cung, tài, quan, hy, quý, trí, mà các hoạt động tài chính của Dương tại đây luôn nằm trong trạng thái luân chuyển hài hòa. Ông tránh được các khủng hoảng tỷ giá trong thời kỳ USD biến động, đồng thời nắm được thế chủ động khi các quốc gia bắt đầu dự trữ vàng thay cho ngoại tệ. Nhưng sâu hơn tất cả, Trần Lãng không xem đây là một cuộc chơi tiền bạc. Đối với ông, việc mở rộng vận khí không đơn thuần là mở rộng thị phần. Mỗi vùng đất, nếu biết phối hợp với người đúng mệnh, ngành đúng hành, thời điểm đúng tiết khí, thì sẽ phát lộ như dòng suối ngầm xuyên qua đá. Và ông xem việc cài người, chọn đất, dựng khí như việc bố trí một bàn cờ thiên cơ, nơi từng quân cờ là một con người, nhưng nước đi lại do vận khí dẫn dắt. Giải mã trận pháp trong giới giải trí. Nếu như kinh doanh cần khí để tụ tài, thì giới giải trí cần khí để tụ danh. Trần Lãng là một trong số rất hiếm những người nhận ra rằng minh tinh, nghệ sĩ, dù tài năng đến đâu, cũng không thể vượt qua định mệnh nếu bước sai vào vùng khí nhiễu. Và ông đã đem tư duy phong thủy ứng dụng vào một lĩnh vực tưởng chừng phi lý, showbiz. Cuối thập niên 90, công ty Emperor Entertainment Group, EEG, bắt đầu trỗi dậy, đánh dấu sự giao thoa giữa tài chính và văn hóa đại chúng. Lúc ấy, Dương Thụ Thành đã dần rút khỏi thương trường vàng bạc để tập trung vào lĩnh vực giải trí. Nhưng sự cạnh tranh quá khốc liệt khiến ông nhiều lần lao đao. Nhiều gương mặt triển vọng bị dập tắt chỉ sau vài vai diễn mờ nhạt. Dương tìm đến Trần Lãng, bày tỏ giới giải trí không thể dùng phong thủy được. Nó quá biến động, quá cảm tính. Trần Lãng chỉ mỉm cười. Người càng sống bằng cảm xúc, càng dễ bị dẫn bởi khí. Nếu biết tạo trận, có thể giúp họ sáng danh mà không mất mình. Lần đầu tiên,
Trần Lãng áp dụng trận pháp ngũ hành nhân khí cho một tập thể nghệ sĩ. Ông chia khuôn viên công ty thành 5 khu tương ứng với tài quan hỷ quý trí. Mỗi nghệ sĩ được bố trí phòng theo mệnh ngũ hành riêng biệt. Người có mệnh mộc ở khu có ánh sáng tự nhiên, nhiều cây xanh. Người mệnh kim làm việc gần khu có tường đá sáng màu và nước chảy nhẹ. Những thay đổi tưởng nhỏ, nhưng ảnh hưởng đến cả trạng thái tâm lý và phong độ biểu diễn của nghệ sĩ. Một ngày, Dương đưa một cậu thiếu niên tên Tạ Đình Phong đến gặp Trần Lãng. Khi ấy, Tạ vừa 16 tuổi, nổi bật với đôi mắt lạnh và khí chất trầm. Nhưng cậu không có ý định theo nghiệp diễn, chỉ đến hộ mẹ. Sau vài phút quan sát, Trần Lãng nói, cậu bé này là đồng tử Dương. Nếu cậu bước vào ngành giải trí, sẽ mở vận danh cho công ty, nhưng phải tránh tham vọng quá sớm, nếu không sẽ vướng thị phi. Câu nói ấy ám vào toàn bộ hành trình của Tạ Đình Phong. Quả thật, sau khi ký hợp đồng với EEG, sự nghiệp Tạ vụt sáng nhưng cũng gập ghềnh bởi scandal và áp lực. Trần Lãng đã nhiều lần giúp giải hạn bằng cách thay đổi hướng phòng ngủ, tổ chức lễ an vị linh khí và đặt vật phẩm phong thủy hộ thân như vòng trầm và ngọc lam mệnh tương sinh. Không lâu sau, Trần Lãng tiếp tục lựa chọn một đồng tử âm. Người được chọn là nữ ca sĩ trẻ Dung Tổ Nhi. Hai người, một âm một dương, một hỷ khí một nhu khí, được đặt làm trụ cột vận khí cho EEG. Đặc biệt, khi hai người cùng hợp tác trong các sản phẩm nghệ thuật, doanh thu luôn vượt dự kiến, tạo nên khái niệm khí phối ngẫu thành trong ngành. Ngoài ra, Trần Lãng còn thiết kế riêng một phòng thiền ở tầng cao nhất, nơi chỉ có ánh sáng dịu, trầm hương luôn cháy, và 3 tấm bình phong vẽ theo lối thủy mặc cổ. Ông khuyên các nghệ sĩ khi tâm trí dao động, nên lên đó ngồi 15 phút để giải nhiễu khí. Đặc biệt, ông còn nhấn mạnh một nguyên lý lạ, nghệ sĩ không cần biết quá nhiều về phong thủy. Họ chỉ cần đi đúng nhịp khí, phần còn lại là nhiệm vụ của người dẫn đường. Một minh chứng khác là trường hợp của nhóm Twins. Ban đầu, kế hoạch ghép cặp hai ca sĩ nữ trong vai trò đối trọng đã bị chỉ trích là gượng ép. Nhưng Trần Lãng nhận thấy hai người có song vận âm dương dao động, tức nhịp sinh, khắc, hòa liên tục, dễ hút công chúng. Ông gợi ý đổi ngày debut sang tiết lập xuân, khởi đầu mới, và hiệu ứng truyền thông đã chứng minh tính toán của ông hoàn toàn chính xác. Những thiên cơ không thể tiết lộ. Trần Lãng từng nói, biết thiên cơ là phúc, nhưng nói ra thiên cơ nếu không đúng lúc, đúng người là họa. Đó không phải một câu nói triết lý, đó là quy luật mà ông tự đặt ra sau hàng chục năm hành đạo, và cũng là thứ khiến ông trăn trở đến cuối đời. Có một câu chuyện ít người biết, vào năm 1998, Trần Lãng từng từ chối một lời mời từ một quan chức cao cấp tại Thâm Quyến. Người nhờ ông xem xét hướng phong thủy của một khu đất định xây trung tâm chính trị mới. Sau 3 ngày khảo sát, Trần Lãng lặng lẽ gửi một bức thư tay, trong đó chỉ ghi đúng một câu, huyệt đất này không nên khơi. Rồi ông rời đi, từ chối gặp lại. 3 năm sau, khu đất đó trở thành nơi xảy ra một vụ bê bối tài chính lớn, kéo theo hàng loạt hệ quả chính trị. Khi được hỏi tại sao không cảnh báo rõ hơn, ông chỉ đáp, nếu ta nói, họ sẽ xây bằng cách khác. Nhưng huyệt đã động thì khí cũng đã động, càng cố sửa, càng phá. Trong phong thủy cổ, có khái niệm động khí nghịch mạch, tức nơi nào bị khai thác sai thời điểm, sai mục đích, sẽ tự sinh sát khí ngược dòng. Trần Lãng tin rằng, không phải chỗ nào cũng nên hóa giải. Có nơi, phải để nó yên, vì đó là nơi trời định để con người học một bài học. Chính vì thế, ông rất kỵ những người xem phong thủy chỉ để cầu tài mà không chịu thay đổi bản thân. Một lần khác, một doanh nhân nổi tiếng đến nhờ ông cứu vãn một dự án đang lỗ nặng. Trần Lãng đến, không nói gì, chỉ lấy một cành trúc khô đặt vào giữa phòng họp. Khi bị hỏi ý nghĩa, ông đáp, cành trúc này từng sống, rồi khô nhưng không thối rữa, không cong vẹo. Nó giữ được hình dáng, vì không cố cưỡng lại sự thật. Rồi ông ra về. Dù là người nắm nhiều bí mật về số phận con người, Trần Lãng chưa từng lợi dụng điều đó để kiểm soát ai. Ông từ chối xem mệnh cho các chính trị gia có mưu đồ, từ chối tiết lộ chuyện riêng tư của các nghệ sĩ, và đặc biệt, không bao giờ đưa ra dự đoán công khai về tương lai quốc gia. Không phải vì ta không biết mà vì biết, nên càng không thể nói. Có lần, một học trò hỏi, thầy từng giúp nhiều người thoát chết, giàu có, danh tiếng, sao lại nói mình trái thiên đạo? Ông trầm ngâm hồi lâu, rồi chỉ vào chiếc la bàn cũ sứt viền. Vì mỗi lần ta chỉnh hướng người khác cũng là một lần ta đẩy họ rời khỏi nghiệp gốc. Nếu người đó chưa đủ phúc, chưa đủ tâm, chưa trả đủ nghiệp,
thì cái may mắn mà ta mang đến sẽ chỉ làm gãy xương họ sau này. Trần Lãng từng viết tay một nguyên lý mà ông không bao giờ chia sẻ công khai. Thiên cơ không nằm ở những gì ta đoán, nó nằm ở những gì ta không nên đoán. Trong những năm cuối đời, ông thường xuyên lui về chốn yên tĩnh, ít nhận xem phong thủy. Người thân kể lại rằng, mỗi khi xem xong một đại cục, ông thường nhắm mắt ngồi thiền thật lâu, như thể đang tự cân bằng những gì vừa xáo trộn. Cái giá của người tiết lộ thiên cơ. Vào đầu năm 2003, Hồng Kông trở thành tâm điểm của cơn đại dịch SARS. Một biến cố khiến hàng ngàn người nhiễm bệnh, hàng trăm người thiệt mạng. Trong khung cảnh hoảng loạn, cái tên Trần Lãng bất ngờ xuất hiện trên các bản tin. Không phải với tư cách một bậc thầy phong thủy, mà là một bệnh nhân đặc biệt được nhiều người giàu có giấu mặt đến thăm. Trần Lãng khi ấy đã ngoài 70, sức khỏe yếu, được chẩn đoán viêm phổi nặng. Do tuổi cao và nền tảng miễn dịch suy giảm, ông nhanh chóng chuyển biến xấu. Dù vậy, ông vẫn từ chối nhập viện tuyến cao, chỉ chấp nhận ở phòng thường dân tại bệnh viện Dưỡng Hòa. Khi được hỏi lý do, ông chỉ nói, nếu ta từng sống ẩn thì lúc yếu cũng nên lặng lẽ. Điều khiến nhiều người bất ngờ là lượng người đến thăm ông không ai công khai, nhưng ai cũng từng được ông giúp đỡ. Người ta kể lại rằng, trong 3 tháng ông nằm viện, mỗi ngày đều có một người nổi tiếng hoặc một doanh nhân bí mật đến gửi thuốc, hoa quả, kinh sách hoặc chỉ lặng lẽ ngồi một lát ở hành lang. Tất cả đều giữ im lặng. Dương Thụ Thành, người được xem là thân thiết nhất với Trần Lãng, từng thuê chuyên cơ để đưa ông từ Thành Đô về Hồng Kông khi tình hình dịch bùng phát. Ông còn đứng ra chi toàn bộ chi phí điều trị, thuê cả một đội y tá túc trực 24/24. Nhưng chính Dương sau này kể, thầy chưa từng than đau. Chỉ có một lần, tôi bước vào, thấy ông đang ôm chiếc la bàn sứt cũ và nói khẽ, 3 lần rồi, là đủ. Câu nói ấy khiến nhiều người thắc mắc. Sau này, trong ghi chép tay do Trần Lãng để lại, người ta mới hiểu. Ông từng trải qua 3 lần phẫu thuật lớn, mỗi lần là một trả giá cho việc can thiệp quá sâu vào vận mệnh người khác. Trong lý luận của ông, phong thủy không đơn giản là học thuật mà là giao ước vô hình với khí vận vũ trụ. Mỗi lần ông giúp người sai mệnh đổi hướng đúng, là một lần ông ứng mạng thay. Mỗi lần hóa giải đại nạn cho người chưa đủ phúc, là một lần ông tự đưa mình gánh phần sát khí còn lại. Và chính điều đó, theo ông, là lý do khiến cơ thể ông suy yếu nhanh dù sống điều độ, thanh đạm, không bệnh nền. Một học trò cũ từng hỏi, nếu thầy biết vậy, sao vẫn cứu họ? Ông đáp, vì nếu không ai chịu trả trước, thì sẽ không ai được cứu đúng lúc. Trần Lãng không để lại tài sản, không có công ty, không lập chùa miếu. Thứ ông để lại là hơn 30 cuốn sổ tay ghi bằng chữ Hán cổ, mỗi cuốn ghi lại hành trình, khí tượng, phong thủy từng vùng. Và đặc biệt là cảm nhận của ông sau mỗi lần giúp người, có lúc vui, có lúc hối hận, có lúc trống rỗng. Ông mất ngày 29 tháng 11 năm 2003, không tổ chức tang lễ lớn, không thông báo rộng rãi. Di ngôn cuối cùng của ông được một y tá ghi lại, chỉ vỏn vẹn. Đừng tin vào người đoán được mệnh, hãy tin vào người dám sống cho mệnh của mình. Trong một thế giới mà ai cũng muốn nổi bật, Trần Lãng chọn ẩn mình. Khi người ta đổ xô đi tìm ánh hào quang, ông lặng lẽ cúi đầu, đo long mạch. Khi cả xã hội gào thét vì thành công, ông lại sống với triết lý. Người biết thiên cơ, nên biết im lặng. Ông không để lại tài sản, không để lại danh tiếng, nhưng lại để lại một dấu ấn vĩnh cửu trong lòng những người đã từng được ông chỉ đường, dù là tài phiệt, nghệ sĩ hay kẻ lạc lối. Cuộc đời Trần Lãng là lời nhắc cho tất cả chúng ta rằng, có những sức mạnh không cần phô trương. Có những lời khuyên, nếu đến đúng lúc, có thể đổi cả vận mệnh. Nếu bạn tin rằng mỗi con người đều có một sứ mệnh, nếu bạn từng băn khoăn về dòng chảy vô hình dẫn lối thành bại hưng suy, thì câu chuyện về Trần Lãng có lẽ là lời nhắc nhở dịu dàng rằng, hiểu đạo chưa đủ, giữ được đạo mới là khó. Cảm ơn bạn đã đi cùng chúng tôi đến cuối hành trình. Nếu thấy câu chuyện này có giá trị, hãy chia sẻ để nhiều người cùng ngẫm lại. Và nhấn đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng những hành trình kỳ bí tiếp theo.